Xe em chạy lên 50 km/h thì đầu xe kêu tạch tạch là sao chú? Rồi, ok mọi người. Đó, cái bệnh này thì nhiều người hỏi vấn đề bệnh này lắm nha. Đó, bữa cơm của Phước Hồ thì bữa nay em trả lời comment cái em trai này nha. Ở trên cái đầu xe á, thì nó kêu là tạch tạch tạch. Đó, thì bữa nay ăn sớm một chút. Bữa nay là 12 giờ rưỡi. Bữa cơm của Phước Hồ: ba khía muối nè, khổ qua chiên trứng, cá ngát kho tiêu nha mọi người. Rồi tiếp tục với cơm chưa trả lời comment nha mọi người. Thì cái vấn đề xe là nhiều anh em hỏi lắm, anh em thắc mắc, anh em hỏi thì anh em hỏi thì mình sẽ trả lời cho anh em. Thì anh em xem video mà nhớ like đăng ký ủng hộ Phước Hồ nha. Hoặc là anh em mua những sản phẩm bên Phước Hồ. Phước Hồ nói chung là có một cái kinh phí, một cái động lực để làm tiếp những video trả lời cho anh em nha. Thì bên mình có những sản phẩm như là mắm, rồi phụ tùng xe máy. Đó, anh em ủng hộ nha. Thì bữa nay mình trả lời comment Giang Trần Thị Hương Giang đã bình luận là xe em chạy lên 50 km/h thì đầu xe kêu tạch tạch là sao chú? Cũng được. Thì mình phải am hiểu cái trong cái đầu xe nó có cái gì, từ xe số tới xe ga. Thì kêu bằng đầu quy lát hoặc là thợ ở Việt Nam mình kêu bằng đầu bò. Cái đầu bò trong xe máy mà có cái đầu bò nữa kêu quá là lấy đầu bò hầm nhậu luôn không biết kêu gì đấy, kêu quá là lấy đầu bò hầm nhậu luôn. Thì ở trong cái đầu xe nó sẽ có 2 cây số bắp, 2 cây số bắp, 2 cây cò và 1 cái gói cam. Thì ở trong gói cam nó sẽ có 2 cái bạc đạn. Thì nhiều nguyên nhân này nó hư và cộng sinh cam bắt vô cái gói cam. Thì thường thường đó xe nó kêu là tạch nhẹ là kêu cò nha các bạn, kêu cò nha mọi người. Thì cái vấn đề kêu cò á, mà anh em chỉnh không hết thì có thể là gói cam hoặc cò bị lúng, cái đó thì mình chỉ tháo ra mình thay thế thôi chứ không có sửa chữa. Từ xe ga tới xe số luôn nha. Thì mấy anh đừng có hỏi em mà cái chiếc xe đạp điện nó có kêu cò không, nó mệt nữa cơm nha mọi người. Thì cái bữa cơm của Phước Hồ nó rất đơn giản: cơm canh đạm bạc, đó. Và anh em nên quan trọng cái kiểm tra lại cái xe á, cái đường nhớt nha, đường bơm nhớt á. Thường nhớt nó sẽ bơm lên đầu và vô dên bê tông bạc nhận nó nuôi. Mà bây giờ thí dụ như cái đường bơm nhớt nó yếu quá, nó không bơm lên đầu, cam cò nó bị cháy, nó kêu cam cò. Mà anh em không kiểm tra đường nhớt, anh em thay cam cò vô cũng bị lại nữa. Hoặc là cam cò nó hơi mòn, xe hãng á, như là quay Alpha hoặc là Rim Thái hoặc là quay GS, chạy lâu ngày nó có dấu hiệu nó hơi mòn, anh em mài cam, anh em mài cò mà anh em không chui á, chạy đường xa nó nóng nó sẽ bị lúng, nó kêu anh em chỉnh hoài chỉnh không hết. Nên bắt buộc cái đó anh em á, bỏ cho thợ điện gia công, anh em phải chui nha, nhất là 2 cái cò. Tại vì anh em mài là hết cái lượng thép của người ta, hết cái lượng chui rồi. Nên một cái chiếc xe anh em có kinh nghiệm rồi anh em sửa nó sẽ chắc khỏi tháo ra tháo vô. Mà một cái chiếc xe á mà anh em không có kinh nghiệm á, anh em tháo ra tháo vô hoài
người chủ xe á, người ta không thích. Chủ xe người ta không thích tại vì tóc ác mà tháo ra tháo vô hoài á, nó sẽ nhờn ghen, tuôn ghen á. Bằng ốc tuôn ghen này em đóng sơ mi cũng như không, đóng sơ mi lại sao bằng góc jean được, nên người ta không thích. Nên em xác định cái nghề xe á là anh em phải học cho giỏi đó. Mình nói gì và nhiều người hỏi lắm, có nhiều người thay bộ nồi ở trong hãng, nồi trước nồi sau hết mấy triệu mà chạy cũng không ngon, tích tối ngủ không được luôn. Thì cái đó nói chung là cái xe máy đó, nó còn nhiều nguyên nhân nữa chứ không phải tại cái nồi không. Nhiều khi hơi nó kém mà anh đè là anh thấy cái nồi anh không làm hơi nữa là thua. Còn có những chiếc xe nó kêu quá khó chịu, kêu hú đó, thay làm đủ kiểu cũng không hết. Mà thay đồ zin không thì tiền mắc hơn chiếc xe nữa, nên người ta cứ để đi, khó chịu cũng phải để đi. Cũng là những xe đời mới giờ như Future LED rồi đó mới sao mà nó hú quá, nó hú hơn xe đời cũ. Thay đủ thứ luôn không hết, bước sai gì cái gì thôi để đi luôn nha mọi người. Nên không phải là mình cầm chiếc xe mình sửa được đâu. Thì anh em am hiểu trên chiếc xe bằng sắt thép thì qua một cái thời gian mình sử dụng nó sẽ có phát sinh tiếng này tiếng kia. Và những cái xe đời mới bây giờ á, là cái lượng thép á, nó rất kém, nó giảm giá thành nè, chứ không phải như những xe đời cũ, nên không có được như ý mình. Một cái chiếc xe hồi xưa á, ví dụ khỏi cần Ghim Thái đi, những chiếc Future 1 thời đó nó ra hả, nếu mà ở quê á, bán hết đất mua chiếc xe chưa nổi, đừng nói Ghim Thái. Và như chiếc Ghim 1 á, chạy sao nó không hú. Mấy chiếc Future á, Future 1 chạy sao nó không hú, nó ít hú hơn mấy cái dòng xe đời mới giờ. Còn xe đó xe đời cũ nha, mà chạy rất ngon luôn, không yếu nữa, chạy mạnh nữa, nó bền. Cho dù anh em làm mấy lại đi nữa, chạy nó cũng rất ngon hơn xe đời mới giờ. Future 1 mình không nói Ghim Thái đi, tại Ghim Thái nó lâu dữ lắm rồi, nên nó sẽ có hiện tượng hú. Còn Future 1 cũng lâu rồi nhưng mà nó ít cái tình trạng hú hơn Ghim Thái. Nào, thì bữa nay mình trả lời comment cái vấn đề này xe cộ nha. Đó, thì cũng nhiều người hỏi lắm. Có anh hỏi đây, anh ơi sơn vàng áo tầm mấy chai là đủ. Trời, cái đó sao em trả lời được. Sơn thì tùy theo người sơn, sơn dày sơn mỏng tùy theo kỹ thuật sơn, nên không có công thức nha, không có số lượng là bao nhiêu chai nha.
Thì cái sơn mình mua nên dư chút đi, đừng để thiếu. Chưa tính kể anh sơn hư anh sơn lợi. Đa số mấy anh sơn ở nhà thử là phải hư hết, chưa có kinh nghiệm. Sơn thì chỗ dày chỗ mỏng, sơn dày bịch thì nó không khô đó, rồi sơn nó bị nứt bị bong chóc. Rồi cái kỹ thuật xịt của anh nữa, nên em làm bên YouTube này cũng mệt mỏi vấn đề trả lời comment đó. Mà không trả lời thì mấy anh cũng giận tự ái. Em đã nói là cái sơn á tuy nó đơn giản nhưng mà không phải đơn giản, nó rất khó sơn. Không phải ai cũng sơn được đâu. Lính mình là nó bỏ một đống tiền mua sơn về rồi thay quần áo mới luôn đó. Anh em muốn sơn anh em phải cân nhắc. Còn có người hỏi anh ơi sơn ATM nhà nhiêu, mình đâu có nhận sơn đâu, mình chỉ hướng dẫn thôi, anh em sơn ở nhà thôi. Cũng là những xe cỏ thôi, những xe Trung Quốc, xe tàu rồi bậy bạ thôi. Còn xe hãng mà mình đi lấy sơn ATM mình sơn vô đó còn gì chiếc xe nữa. Như vậy bây giờ nó ra những cái sơn như là Samurai rồi đó nha mọi người, mình thấy cũng không hữu hiệu nên mình không có làm sơn nữa. Nó mắc mà nó cũng không chất lượng bằng mình bỏ cho thợ sơn chuyên nghiệp sơn đó. Nên mình khuyên anh em á, và cái lý do mình không bán sơn là ở chỗ đó. Nên mình khuyên anh em á, thích khám phá nhà thì cho biết được đó, còn có điều kiện bỏ cho thợ người ta chuyên sơn người ta sơn đi. Xe Kim Thái nhà mình cũng bỏ cho thợ chuyên sơn sơn. Cái khi gút nhà mình đó, sơn Samurai đi mới có năm thứ nhất năm thứ hai đó nứt hết trơn, nó bong chóc hết. Samurai ấy nha, mà có tiền mua sơn không hết triệu mấy à. Mà anh em bỏ cho thợ sơn có triệu mấy 2 triệu chứ nhiêu. Đó gì anh. Rồi cái này xe cộ anh em muốn sửa anh em muốn sơn á, anh em phải suy nghĩ kỹ rồi, có khả năng mình làm được không. Đương nhiên là mới lần đầu tiên anh em sẽ thất bại nè, rồi anh em mới rút kinh nghiệm. Ai cũng vậy thôi, mình cũng vậy nè. Mới đầu mình không biết sơn mình xử lý đâu được, sơn sẽ hư, chà nhám tới lui đó, mình sơn tới sơn lui sơn tới sơn lui mới được. Rồi vậy video mình trả lời anh em comment tới đây thôi nha. Rồi mình cũng ăn cơm xong rồi.